Em nhìn ở màn hình thì em biết rồi. Cảm giác làm chú rể như thế nào? Bổ anh ạ, nó tương đối xấu. Em kiểu cầm quen rồi anh ạ. Bây giờ gia đình người nhà bên nhà trai lên nhà gái. Từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đôi thay từng ngày. Anh biết
quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Đêm nay nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Trong đời anh cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Chúng ta sẽ cùng đến sân khấu.
lớn để cho đón sự diện của cô dâu chú rể và đại diện hai bên gia đình. Kính thưa các quý vị tân khách thân quý mến, thưa toàn thể du thân mến, đúng thật vậy, chúng ta ai cũng biết rằng việc dựng vợ gả chồng cho con là bổn phận, là trách nhiệm, nhưng cũng là niềm vui hạnh phúc lớn lao nhất của các bậc cha mẹ và hai bên gia đình. Với sự trân trọng đó, cho phép thay bản xin được trân trọng giới thiệu về phía đại biểu đại diện cho gia đình nhà gái. Xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Ngọc Thanh và bà Phạm Thị Hoa là cha mẹ thân sinh ra cô dâu Thu Quỳnh, sẽ cùng bước lên phía trước để cúi chào toàn thể xin ơn. Và về phía biểu đại diện cho gia đình nhà trai, xin trân trọng giới thiệu ông Đào Đức Sơn và bà Đặng Thị Loan là song thân thủ mẫu của tân chủ tịch Đức Tùng, sẽ cùng bước lên phía trước để kính chào toàn thể hội cưới. Và kính thưa quý vị, cặp đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất và dạng người nhất trong lễ cưới ngày hôm nay đó chính là tân chủ tịch Đức Tùng sánh đôi cùng cô dâu Thu Quỳnh, sẽ cùng nắm tay nhau bước lên trước để kính chào toàn thể duyên hôn. Vâng, kính thưa quý vị, đúng thật vậy, anh yêu em đã mấy độ trăng tròn, trải qua biết bao nhiêu nắng mưa và hờn giận, mà đứng ở bên anh thì lúc nào cũng vẫn luôn giang tay đâm hoa lá cho đời. Vâng, Đức Tùng đang đứng ở bên đông để đón ánh mặt trời, và rồi Thu Quỳnh lại đứng ở bên tây có hoàng hôn trăng mọc, và tình yêu đôi ta chắc chiều mọc dựng để vui nhất của buổi trưa ngày hôm nay đây. Vâng, hôm nay đây được sự đồng ý của chính quyền địa phương, được sự thống nhất của hai bên gia đình, là được sự ủng hộ nhiệt tình của bà con cô bác nội ngoại cả hai bên. Đoàn tàu tốc hành tình yêu của tân chủ tịch Đức Tùng sánh đôi cùng với cô dâu Thu Quỳnh đã tăng tốc tới mức cao nhất, và đúng buổi trưa ngày hôm nay đây tại trung tâm tiệc cưới nhà hàng Tú Thúy, nó đã kéo một hồi cò dài dừng máy trước lâu đài phúc để mở ra cho đôi trẻ trở về một thế giới tràn ngập yêu thương và hạnh phúc. Và xin được thay lời cho những người làm chương trình, thanh bản xin được trịnh trọng tuyên bố lễ vu quy của đôi trẻ Thu Quỳnh và Đức Tùng xin phép được bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị, đúng thật vậy, rượu hồng thì kết nghĩa mua thêm, tình trong đồng thắng xuyên về với nhau, mà không chúc tức đến mai sau, thì chúc quý vị sắc hầu tình yêu. Và chúng ta đang minh chứng cho câu chuyện tình yêu, thật là ngọt ngào và hạnh phúc của cô dâu chú rể khi họ đang nhìn nhau những nụ cười thật là chiều mến yêu thương, và tay trong tay rất là nhiều điều tràn đầy tình yêu và hạnh phúc của mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Đường xa xa xôi trở về đây là minh chứng và chúc phúc cho đôi trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Và trong ngày cưới của đôi trẻ Thu Quỳnh và Đức Tùng, hai bên gia đình có tổ chức bữa cơm thân mật và ly rượu nồng. Đúng thật vậy, pháo nổ và rượu hồng cũng đã sót rồi. Và bây giờ xin chào kính mời tuyển rượu nồng, chúng ta hãy cùng nâng ly rượu của mình lên cùng với cô dâu chú rể và hai bên gia đình để chúc phúc cho họ trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin chào chào kính mời. Đã nhìn như 26 ấy, 42 thật à? Thế là anh chị ở nhà, xong mà còn hai con trai là đi làm công ty, hai vợ chồng ở nhà đấy. Tiếng sơn nữ hát trên bờ ruộng